Thì các bạn, đây là chiếc điện thoại Vivo Y30. Đã lâu lắm rồi thì mình mới cầm đến một cái chiếc điện thoại của nhà Vivo. Và hiện tại thì sẽ có hai phiên bản màu sắc là màu trắng và màu xanh. Đây sẽ là phiên bản màu trắng. Mình không biết là dạo gần này thì những cái nhà sản xuất smartphone đã suy nghĩ gì khi mà đặt tên khá là lạ. Rõ ràng là nó ám xanh nhiều hơn nhưng mà vẫn thích gọi là trắng. Và về mức giá của sản phẩm thì mình sẽ để một cái link ở phía dưới phần description để các bạn có thể tham khảo trực tiếp và nó chính xác hơn. Nhưng mà bật mí với các bạn là nó chỉ nằm trong phân khúc giá tầm trung mà thôi. Và chiếc máy này sẽ có cả ưu và nhược luôn. Nếu như nhu cầu sử dụng của các bạn nằm đúng vào cái ưu điểm của nó thì chắc chắn đây sẽ là một điều rất là hoàn hảo. Nhưng nhu cầu các bạn nằm vào điểm khuyết thì sẽ là một điều khá đáng tiếc. Như vậy chiếc máy này sẽ có những ưu và nhược điểm nào có phù hợp với các bạn hay không? Thì hãy theo dõi hết clip ngày hôm nay với trên chiếc điện thoại Vivo Y30 này nhé. Và ưu điểm đầu tiên chắc chắn là chúng ta không thể nào bỏ qua cái viên pin rất là lớn lên tới 5000 mAh của nó. Bên cạnh đó còn cả cổng sạc Type-C nữa. Nhưng mà đổi lại thì chúng ta sẽ không có sạc nhanh. Mình thấy là cái điều này cũng không quan trọng, bởi vì thực sự là Vivo Y30 đã có một cái tốc độ sạc nó cũng khá nhanh rồi. Và để sạc đầy viên pin 5000 này thì mình đã mất khoảng chỉ tầm là 2 tiếng 40 phút. Và trong vòng 15 phút đầu tiên mình đã sạc được 14% pin. Và trong một ngày dài khi mà mình test pin thì mình đều để trong cái điều kiện là ánh sáng và âm thanh ở cái mức là 100%. Bên cạnh đó thì mình luôn luôn bật wifi. Nếu chỗ nào mà không có wifi thì mình sẽ bật 3G. Thì các bạn cùng xem kết quả để xem là sau một ngày mình đã sử dụng pin như thế nào nha. Và trong vòng 2 tiếng khi mà mình xem YouTube mình thấy là pin giảm 18%. Sau 2 tiếng mình chơi PUBG cũng như Liên Quân xoay vòng thì mình thấy là pin nó giảm tiếp 27%. Và sau 2 tiếng nữa mình lướt Facebook, đọc báo rồi có cả lướt web nữa thì mình thấy là pin giảm tiếp 16%. Và 1 tiếng khi mình check mail cũng như là nhắn tin với bạn bè thì pin nó sẽ giảm tiếp 8%. Và 1 tiếng nữa vào buổi tối mình nghe nhạc thì pin sẽ giảm tiếp là 7%. Như vậy tổng cộng sau 8 tiếng sử dụng điện thoại của mình cả ngày dài thì mình thấy là cuối ngày pin nó vẫn sẽ còn trụ khoảng tầm 24%. Và cái ưu điểm tiếp theo của chiếc máy này đó chính là về phần ngoại hình. Thật ra thì nó không quá hoàn hảo đâu, nhưng mà khi nhìn vào cái mặt lưng đã gây một ấn tượng vô cùng mạnh mẽ với mình luôn. Thì các bạn sẽ thấy là nó có một cái lối thiết kế camera và màu sắc ở mặt lưng mới mẻ nè. Thật ra thì cái cảm hứng này nó vẫn bắt nguồn từ lối đặt camera vào một cái khung hình chữ nhật thôi. Nhưng mà chính những cái điểm nhấn nhá thêm thắt vào như là cái cách mà chia đôi hình chữ nhật thành một bên chứa cam, một bên còn lại thì nổi bật nhờ vào cái tông màu xanh bạc hà dễ chịu bắt mắt. Đặc biệt phiên bản mang tên màu trắng mà mình đang trải nghiệm những ngày qua là có một cái sắc xanh bạc hà nó rất là hợp thời. Và như vậy khi mà các bạn xoay tay thì chiếc máy của chúng ta có một hiệu ứng dịch chuyển rất là bắt mắt. Và mặc dù là mặt lưng nhựa nhưng đã hạn chế được tối đa cái việc bám vân tay, hầu như là không thấy luôn đối với cái phiên bản màu trắng mà mình đang sử dụng những ngày qua. Còn phiên bản màu xanh thì mình không dám kết luận bởi vì mình chưa có cơ hội được trải nghiệm nó. Vậy thì những cái điểm mà chiếc điện thoại của chúng ta vẫn còn chưa được hoàn hảo như mình chia sẻ ban đầu thì đầu tiên đến vào việc chúng ta có một cái cảm biến vân tay nó đang đặt khá là cao, cho nên là bạn nào tay ngắn thì mình nghĩ là chúng ta khi mở vân tay sẽ hơi gặp khó khăn một chút xíu. Bên cạnh đó thì chiếc máy lại có một cái độ dày cũng rất là dày. Và bạn nào mà tay nhỏ, các bạn sử dụng điện thoại trong một tay trong thời gian lâu thì các bạn sẽ cảm thấy là hơi mỏi tay chút xíu. Và về phần mặt trước thì chúng ta vẫn sẽ có một cái điểm cứng tay nhẹ ở đây. Và ưu điểm thứ ba của chiếc máy này đó là về phần camera, chúng ta chụp ảnh cũng rất gì về này nọ. Trước tiên sẽ có hệ thống 4 camera với độ phân giải lần lượt là 13, 8, 22 megapixel. Về phần camera selfie thì chúng ta sẽ có độ phân giải là 8 megapixel. Ở phần giao diện thì mình thấy là nó đang hơi khó sử dụng chút xíu. Mình đã mất một cái khoảng thời gian khá để mà có thể làm quen được với cái giao diện này. Ví dụ để các bạn có thể tìm kiếm được những cái chế độ như là siêu macro hoặc là siêu góc rộng. Đối với chế độ macro thì mình thấy là hình nó có một độ chi tiết cao nè, khả năng bắt nét tốt đến mức mà các bạn có thể nhìn rõ được những cái giọt nước còn đọng lại trên cánh hoa luôn và cả những cái vân cán lá nữa. Về màu sắc thì chưa cần phải qua lớp chỉnh màu nhưng mà mình vẫn cảm thấy là ảnh nó có một nốt màu rất là tươi tắn và nịnh mắt. Và khi mình chụp đủ sáng thì mình thấy là hình nó có một chất lượng sắc nét, mình có thể zoom và đọc được những cái dòng chữ ở biển hiệu đối diện luôn. Về phần màu sắc thì nó đang rất là nịnh mắt, tuy nhiên có vẻ là đang sẽ ưu ái cho cái tông màu xanh biển bị quá tay một chút xíu, cho nên là từ cái bầu trời cho đến ô cửa sổ đến cả cái hàng rào màu xanh thì cũng đang bị làm đậm hơn rất là nhiều so với thực tế. Đối với chế độ góc siêu rộng thì mình thấy là hình ảnh nó không có bị giảm chất lượng, vẫn giữ được cái độ nét và màu sắc mịn màng. Cái tình trạng mà chúng ta vẫn thường hay gặp khi mà chụp chế độ góc rộng đó là bị bóp méo thì đối với lại Vivo Y30 đã khắc phục được khá. Còn đối với những bức ảnh xóa phông thì màu sắc rất là hài hòa, chân thực và tự nhiên. Phần bối cảnh phía sau cũng được xóa gọn gàng. Tuy nhiên nếu mà để ý kỹ thì những cái chi tiết khó như là tóc vẫn sẽ gặp những cái lỗi xóa phông chưa triệt để.
Trong một buổi tối khi mình đi chụp đêm thì mình thấy là chiếc máy của chúng ta nó không có chế độ chụp đêm, nên về khả năng mà chụp thiếu sáng của Vivo Y30 nó chưa thực sự là tốt. Các phần chi tiết thì bị nhòe và có dấu hiệu là nó sẽ bị bệt màu. Tuy nhiên ưu điểm của tấm ảnh này là vẫn bắt sáng rất là tốt, đã sáng hơn rất là nhiều so với lại cái thực tế bên ngoài. Và đến phần tiếp theo là phần màn hình của chiếc máy này thì mình sẽ không list nó vào ưu điểm hay là nhược điểm, bởi vì mình thấy là nó nằm vừa phải. Đầu tiên là chúng ta sẽ điểm qua những cái thông số của chiếc máy này thì sẽ có một cái tấm nền IPS LCD. Bên cạnh đó cái thước sẽ là 6.47 inch và cái độ phân giải của nó sẽ là HD+. Ở đây thì các bạn sẽ thấy là chiếc máy được thiết kế màn hình nốt ruồi rất là hợp thời. Nhờ đó mà 4 cạnh viền được dát mỏng hơn, giúp tăng được cái diện tích hiển thị. Và khi mà các bạn xem video thì các bạn sẽ thấy là cái màn hình của chúng ta có một cái nút màu nó rất là rực rỡ, nịnh mắt, nhưng mà nó không có bị sai lệch các tông màu quá nhiều. Ngoài ra về độ tương phản thì cũng rất là cao, rạch ròi giữa các gam màu cũng là một cái điểm mình thấy là nên dành một điểm cộng, giúp cho cái màn hình của chúng ta nó hiển thị hút mắt hơn. Về độ chi tiết thì nó ở mức khá, vẫn sẽ có hiện tượng là nó bị rỗ và sọc nếu mà các bạn để ý kỹ, nhưng mà nhìn chung thì cũng không ảnh hưởng đến trải nghiệm của các bạn quá nhiều. Vậy nếu như các bạn là một cái người mà quan tâm rất nhiều về phần hiệu năng của một chiếc smartphone thì mình nghĩ đây sẽ là một cái phần khuyết điểm mà các bạn cần phải quan tâm. Chiếc máy của chúng ta sẽ chỉ sở hữu con chip là Helio B35. Bên cạnh đó thì chúng ta có 4GB RAM và bộ nhớ trong thì khủng 128GB và cái hệ điều hành của nó sẽ là Android 10. Ở phần khả năng đa nhiệm thì nó đang làm ở cái mức ổn, sẽ mượt mà và không bị lắc lại dưới 6 ứng dụng. Nếu mà các bạn để số lượng ứng dụng ngầm nó chạy nhiều hơn á, thì sẽ bắt đầu xuất hiện những cái tình trạng là nó bị giật lắc nè, và tần suất thì nó sẽ càng nhiều hơn nữa khi mà chuyển đổi từ những cái app mà game nặng. Và ở cái phần test game thì đầu tiên là tựa game Liên Quân. Mình sẽ để ở cái chế độ là FPS thấp, độ phân giải là HD. Nói chung là ở cái mức cấu hình trung bình thôi thì mình thấy là với thiết lập như vậy á, mình có thể chơi được Liên Quân ở cái mức là 30 FPS, nó khá là ổn định. Ở phần đầu trận thì nó hơi bị giật lắc một chút xíu, nhưng mà từ cái phần giữa game trở về sau thì nó đã dần ổn định hơn. Còn đối với tựa game khó như là PUBG thì mình đã thấy là nó xảy ra cái tình trạng giật cũng như là cái tình trạng mà bị răng cưa khi mà đồ họa chưa được tốt ở những cái phần các bạn sẽ thấy là tòa nhà nè, hoặc là khi mà mình nhảy dù xuống thì nó sẽ bị giật rất là nhiều. Tuy nhiên vào cái phần giữa trận game thì mình sẽ thấy nó ổn định hơn, và bắt đầu lúc này cái cảm giác chơi của mình nó cũng đã thoải mái hơn rất là nhiều. Bởi vậy mình nghĩ là nếu mà bạn nào chơi PUBG các bạn kiên nhẫn một chút xíu thì chúng ta vẫn có thể chiến được với cái chiếc máy này. Và để tóm tắt nhanh cho các bạn về những ưu cũng như là nhược điểm của chiếc máy Vivo Y30 thì mình có thể tóm tắt được như sau. Đầu tiên ở phần ưu điểm các bạn sẽ thấy chiếc máy của chúng ta có một cái thiết kế đẹp và nó rất là hợp xu hướng. Thứ hai nữa là pin trâu và thời gian sử dụng lâu. Thứ ba là camera chụp đẹp trong điều kiện đủ ánh sáng. Còn về phần nhược điểm đương nhiên là hiệu năng chỉ ở mức trung bình và thôi. Về phần bạn nào mà muốn chơi chiến game nặng thì mình nghĩ là các bạn sẽ hơi bị hụt hẫng một chút xíu, và màn hình thì nó vẫn sẽ có cái tình trạng là bị sọc và rỗ nhiều. Cuối cùng thì các bạn có nghĩ là mình sẽ phù hợp với chiếc máy Vivo Y30 này hay không với những cái trải nghiệm của mình vừa rồi, thì các bạn đừng quên để lại comment cho mình được biết nha. Còn bây giờ thì xin chào, hẹn gặp các bạn trong những video lần sau. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Chị Đậu. Bye bye.